19 câu đố về sông hay nhất, khám phá khả năng hiểu biết của bạn. Câu đố số 1, sông gì tên khiến lòng người vấn vương? Đáp án, sông Thương. Câu đố số 2, một sông chính ngọn rồng thiên, chung buồn chung cội Thái Lào Việt Miên, là sông gì? Đáp án, sông Cửu Long. Câu đố số 3, sông nào đôi bạn cùng tên, đông tây hai nhánh êm đềm nước trôi? Đáp án, sông Vàm Cỏ. Câu đố số 4, sông nào đổ lệ Cam Hờn, giận người chia cắt giang sơn hai miền, đêm ngày sông khóc triền miên, nước xanh hay chính lệ phiền của sông? Đáp án, sông Danh. Câu đố số 5, sông nào từ Bắc sang Trung, người Sơn Cước vẫn thường dùng chở chuyên, 500 cây số bao miền, về thành ngoan ngoãn dịu hiền ra khơi, là sông nào? Đáp án, sông Mã. Câu đố số 6, sông nào danh tiếng lẫy lừng, ba lần giặt đến ba lần thay phơi? Đáp án, sông Bạch Đằng. Câu đố số 7, tên sông sao gọi tên đồng, từng bầy nai về, uống nước nghỉ chân, đó là sông gì? Đáp án, sông Đồng Nai. Câu đố số 8, sông nào kháng chiến 9 năm, Tàu Pháp tan xác đi vào Lợi Ca? Đáp án, sông Lô. Câu đố số 9, sông nào thác giữ bao đời, nay nguồn điện sáng cho người nơi nơi? Đáp án, sông Đà.
Câu đố số 10, lượn vòng quanh xứ Cố Đô, con thuyền chở mộng, giọng hò vút cao là sông gì? Đáp án, sông Hương. Câu đố số 11, sông gì tên thắm loài hoa, quanh năm bồi đắp phù sa ngọt lành? Đáp án, sông Hồng. Câu đố số 12, mọi sông xuôi hướng thông dong, riêng sông lại chảy ngược dòng là sao? Đố bạn là sông nào? Đáp án, sông Kỳ Cùng. Câu đố số 13, tên em cũng một chữ đà, chị ra miền Bắc, em vào miền Trung, đố là sông gì? Đáp án, sông Đà Răng. Câu đố số 14, sông Nghe Em Ngấm Trẻ Già, ngọn nguồn do bởi ba nhà mà ra, đố là sông gì? Đáp án, sông Thái Bình. Câu đố số 15, ông lại bảo bến mới trồng, vặn nghe có tiếng trâu con gọi hời, đố là sông gì? Đáp án, sông Bến Nghé. Câu đố số 16, núi xuôi xuôi mãi một dòng, trời cao nhỏ lệ, đố là sông gì? Đáp án, sông Nhật Lệ. Câu đố số 17, sông nào ở chốn Kinh Đô, ngày xưa rộng lớn bây giờ bé teo, đố là sông nào? Đáp án, sông Tô Lịch. Câu đố số 18, sông gì sắc giặc ngổn ngang, tướng Thanh, sĩ Nghị quán quàn tháo quân, đố là sông gì? Đáp án, sông Nhị Hà. Câu đố số 19, sông gì chung một chữ trà, một bên bức khúc một bên ẵm bồng, đố là hai con sông nào?
Đáp án: sông Trà Khúc, Trà Bồng. Những câu đố về sông hay nhất đòi hỏi khả năng hiểu biết vô cùng phong phú, rất ít người có thể tìm ra trên 10 đáp án đúng, còn bạn thì sao? Hãy cho mọi người biết ở phần comment bên dưới nhé. Xin chào và hẹn gặp lại bạn ở những video tiếp theo.